đây là cái món cải xá bấu mình xào xả ớt mình vừa thực hiện xong rồi nè các bạn thấy là rất là hấp dẫn ha. Cái đó món này mình ăn với lại cơm á các bạn ha, với lại cơm nóng với canh cũng rất là ngon, mà các bạn ăn với cháo trắng cũng rất là bắt luôn nha các bạn. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Cái mùi xả rất là thơm các bạn. Nghe thôi là mình đã đói bụng rồi đó các bạn. Các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là cải xá bấu này mình xào xả ớt nha các bạn nha. Đây là cái cải xá bấu của mình nè. Mình mua đây là 100g các bạn, người ta đã bằng sẵn như thế này ha. Một số chỗ thì nó bán sẽ khô quá các bạn, một số chỗ thì nó sẽ bán nó còn ướt ướt như thế này nè các bạn. Về các bạn rửa với lại muối á thì nó sẽ đỡ cái chất mặn ha. Rồi đây là tiếp theo đó là 2 cọng sả, 1 trái ớt. Gia vị thì chúng ta sẽ có là đường nè các bạn, hạt nêm và nước tương nha. Giờ mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Rồi bây giờ trước tiên mình sẽ xóc cái này ra trước nha các bạn. Những cái miếng cải xá bấu của mình nè. Các bạn xắt nhỏ nhỏ ha, mình xào cho nó màu thấm cho nó ngon nha các bạn. Các bạn xắt nhỏ như thế này cho đến hết cái phần cải của mình ha. Rồi bây giờ mình đã xắt xong rồi nè các bạn, mình đã xắt xong cái phần cải xá bấu rồi ha. Giờ mình sẽ xắt hai cái cọng sả này nha các bạn, mình xắt rồi mình sẽ băm luôn nha. Các bạn đập cái cơm sả cho nó dập dập á, mình xắt cho nó dễ nha. Các bạn có thể mua sả mà ở chợ người ta băm sẵn cũng được ha các bạn. Về mình phải không băm. Rồi bây giờ sả thì mình đã xắt và mình đã băm nhuyễn rồi các bạn ha. Thì mình sẽ bắt đầu mình xắt ớt nha các bạn, mình sẽ băm ớt để ra luôn, mình sẽ băm ớt để vô đây luôn các bạn. Các bạn nào mà ăn cay thì mình sẽ để ớt thôi cho nó còn lớn xíu ha. Còn các bạn nào ăn ớt mà không cay thì các bạn băm ớt cho thiệt nhuyễn, mình xào nó sẽ ít cay đó các bạn. Giờ ớt mình cũng đã bằm xong luôn rồi đó các bạn. Giờ bắt đầu mình sẽ đi xào cái phần cải xá bấu của mình ha. Bây giờ mình sẽ bắt cái chảo lên bếp nha các bạn, cho cái chảo mình nó nóng ha. Mình sẽ cho dầu vô đây, các bạn cho ít dầu thôi nha. Mình cho dầu vô thì mình sẽ để cho dầu mình nó nóng ha. Thì các bạn sẽ thử đây một ít sả nha các bạn. Mình khử cho sả mình nó thơm ha. Rồi bây giờ sả của mình nó đã thơm rồi đó các bạn. Giờ mình sẽ cho cái phần cải xá bấu mình vô đây. Giờ mình sẽ ướp gia vị nha. Trước tiên mình sẽ ướp nước tương nè các bạn. Và muỗng nước tương ha. Một muỗng cà phê hạt nêm các bạn. Và một muỗng đường. Thì mình sẽ xào nó lên. Các bạn xào cho nó tất cả các gia vị này thấm vào cái cải của mình nha.
các bạn xào khoảng chừng vài ba phút ha, nó sẽ cái gia vị nó sẽ thấm hết vào trong cải của mình. Đó, các bạn, nó lên cái màu rất là đẹp rồi đó các bạn. Để cho xả vô thêm nha các bạn. Xả với lại ớt mình sẽ cho nó vô đây luôn. Bây giờ cái món bây giờ mình nêm thử coi nó vừa ăn chưa nghe các bạn. Như vậy luôn, cái mùi xả rất là thơm các bạn. Bây giờ thì cái phần này thì cái món cải xá bấu mình xào sả ớt giờ nó đã hoàn thành rồi đó các bạn. Gia vị thì nó cũng là rất là vừa ăn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.